Hello, xin chào mọi người, chào mừng mọi người quay lại với channel của mình. Bây giờ các em game mình. Hôm nay mình sẽ chơi một tựa game có tên là sắp game này. Game này mình đã hack rồi. Rồi, bắt đầu chơi. Rồi, cho các bạn xem qua mấy cái trò chơi mình mua hết rồi. Đây, rồi mua hết rồi, hết sạch rồi. Mình sẽ chọn bàn trượt khác. Chọn cái này đi. Đợi mình chia. Chọn cảm ơn về. Ok. Chưa dùng. Rồi. Mình rất nhiều mặt chưa. Đây, có xem. Ôi, các bạn thấy kinh chưa? Sai, kinh. Hơi nhiều. Kinh. Châu. Mình dùng bao nhiêu đấy. Đau. Đợi mình trầu trẻ. Ôi nhanh. Chết tôi rồi. Nhanh với các má. Ôi tôi rồi. Nhanh không? Các bạn thấy nhanh. Rồi các bạn này. Nghe rồi á. Đồ các bạn nhanh quá. Đấy là em mình ạ. Nó bị làm sao? Thằng Huy nó không lên tắm ạ. Rồi các bạn xin lỗi. Rồi thấy đỉnh không? Đỉnh. Lại rồi mình sẽ lấy cái này. Ok, đừng có sao tăng. Đủ. Toàn đen chưa? Đây. Rồi. Úi xời kìa. Rồi. Nét mặt luôn. Mình sẽ bay lên đây. Úi xời. Có thể thấy bay rất cao. Ui. Nhưng mà cắt thế nhỉ? Kiểu áo gì ấy. Méo gì ấy. Kinh. Ăn lên dây. Dây này như con thỏ. Cháu xe cho. Ôi, mạnh như thánh. Yeah, ăn là thánh mày quý chào. Rồi rất kinh. Thế sao ăn được 177 rồi. Rất đảo. Rất là kinh. 177. Không uổng công rồi mà. Ủa nhanh. Mình nâng cấp hết rồi. Mình nâng cấp hết rồi. Mình nâng cấp hết rồi thế nên là nó chạy rất chậm. Rồi trông ra. Ngon. Jumper complete. Để cho mình nhận được khóa. Chẳng quá. Tí nữa tí new high school luôn. Có nghĩa điểm mới. Cười. Chơi. Vậy thôi, xin chào các bạn. Nếu các bạn thích video này, hãy để lại một like và subscribe và chia sẻ cho kênh của mình. Chào các bạn.